Đà Nẵng công bố lịch trình chi tiết của nữ bệnh nhân COVID-19 thứ 420. Bệnh nhân có một con gái đã lấy chồng, ở riêng ở đường Hoàng Diệu, phường Bình Thuận, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Bệnh nhân khai không gặp và tiếp xúc với con gái từ khi từ thành phố Hồ Chí Minh trở về. Liên quan đến ca bệnh COVID-19 thứ 420, thì ngay trong tối ngày 26 tháng 7, thì Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Đà Nẵng vừa thông tin về dịch tễ của nữ bệnh nhân PTPP, 71 tuổi, trú ở phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, Đà Nẵng. Và theo đó thì bệnh nhân này đang sống chung với chồng và con trai và cả con dâu. Từ ngày 21 tháng 6 năm 2020 đến ngày 8 tháng 7 năm 2020, thì bệnh nhân vào thành phố Hồ Chí Minh thăm con gái ở chung cư tại địa chỉ 2.29 lô D, chung cư Lạc Long Quân, phường 5, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 8 tháng 7 thì bệnh nhân trở về thành phố Đà Nẵng. Bệnh nhân có một người con gái khác đã lấy chồng và ở riêng tại đường Hoàng Diệu, phường Bình Thuận, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Bệnh nhân khai không gặp và tiếp xúc với con gái từ khi từ thành phố Hồ Chí Minh trở về. Và vài ngày trước thì bệnh nhân có dấu hiệu sốt, bệnh nhân có cùng chồng đến chợ đầu mối để mua sắm. Ngày 12 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt và đau ngực. Và trong thời gian này thì bệnh nhân có đến nhà em ruột ở đường 2/9, phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Ngày 16 tháng 7 năm 2020 thì chồng bệnh nhân đến mua thuốc tại hiệu thuốc CT, đường Hoàng Diệu, Hòa Thuận Đông, thành phố Đà Nẵng. Và sau khi dùng thuốc khoảng 5 ngày thì không cải thiện được triệu chứng bệnh. Đến ngày 21 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân đến khám tại khoa khám bệnh viện C, sau đó thì xin về nhà. Lúc này thì có 3 người họ hàng ở Quảng Nam, phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam ra thăm. Ngày 21 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân ho, sốt, đau ngực nên đã đến tới khám tại khoa khám bệnh viện C Đà Nẵng, nhưng sau đó lại xin về nhà. Ngày 22 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân nhập viện tại bệnh viện C Đà Nẵng. Tại bệnh viện thì bệnh nhân được chẩn đoán là viêm phế quản và theo dõi trùng đường tiểu và nhập viện vào khoa nội hô hấp bệnh viện C thành phố Đà Nẵng. Ngày 25 tháng 7 năm 2020 thì Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với bệnh viện C Đà Nẵng tiến hành giám sát và lấy mẫu xét nghiệm. Và kết quả xét nghiệm này vào ngày 26 tháng 7 năm 2020 của Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố bằng phương pháp Real-Time RT-PCR cho thấy dương tính với virus SARS-CoV-2 và tiếp tục gửi mẫu xét nghiệm để khẳng định tại Viện Pasteur Nha Trang thì kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2. Hiện tại thì Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với bệnh viện C Đà Nẵng, Trung tâm Y tế quận Hải Châu và các đơn vị liên quan triển khai điều tra xác minh những người tiếp xúc gần với bệnh nhân này. Phong tỏa bệnh viện Đà Nẵng, nơi có 2 bệnh nhân Covid từng đến chăm sóc người nhà. Bệnh viện Đà Nẵng đã thực hiện cách ly y tế từ 13 giờ ngày 26 tháng 7 với hơn 6.000 người và thực hiện trong 14 ngày để phòng chống dịch Covid-19. Ngày 26 tháng 7 thì Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 thành phố Đà Nẵng đã có văn bản gửi tới các cơ quan đơn vị về việc cách ly y tế tại bệnh viện Đà Nẵng. Và được biết rằng bệnh viện Đà Nẵng chính là nơi bệnh nhân Covid-19 thứ 46 và 48 đến thăm và chăm sóc người nhà. Và trước khi được phát hiện nhiễm nCoV thì 2 bệnh nhân này cũng đang được điều trị Covid-19 tại đây. Theo đó, thì trưởng Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu áp dụng các biện pháp cách ly y tế đối với toàn bộ nhân viên y tế, người phục vụ, người nhà bệnh nhân tại bệnh viện Đà Nẵng. Và thời gian cách ly là 14 ngày kể từ 13 giờ ngày 26 tháng 7 đến 13 giờ ngày 9 tháng 8 và có thể sẽ gia hạn thêm. Bệnh viện hiện tại có khoảng 220.000 bác sĩ, nhân viên y tế. Hiện tại thì Trung tâm Kiểm soát bệnh tật CDC Đà Nẵng đang xét nghiệm kháng thể cho toàn bộ nhân viên của bệnh viện. Và để đảm bảo vừa cách ly vừa hoạt động điều trị cho các bệnh nhân thì lãnh đạo bệnh viện dự kiến sau khi có kết quả xét nghiệm sẽ chia nhân viên thành 2 ca. Và trong đó thì 1 ca sẽ túc trực phục vụ điều trị cho các bệnh nhân. Các ca còn lại sẽ cách ly tập trung và luân phiên nhau. 2 ngày vừa qua thì bệnh viện không tiếp nhận thêm bệnh nhân trừ trường hợp cấp cứu, đồng thời cho xuất viện các ca nhẹ kèm theo yêu cầu cách ly tại nhà 14 ngày. Trước đó vào ngày 16 tháng 7 thì bệnh nhân 416 đến tầng 5 khoa can thiệp tim mạch, Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đà Nẵng để chăm sóc mẹ đang làm việc tại đây. Ngày 17 tháng 7 thì bệnh nhân từ Bệnh viện Đà Nẵng trở về nhà. Lúc này thì bệnh nhân có dấu hiệu sốt và cảm giác hơi mệt. Tuy nhiên thì tối cùng ngày thì
thì bệnh nhân đến nhà bà con tại đường Nguyễn Lương, phường Thới Hòa Bắc để dự tiệc. Và đến trưa ngày 18 tháng 7 thì bệnh nhân có đi đám cưới tại trung tâm tiệc cưới và hội nghị For You Place, đường 2/9, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Ngày 20 tháng 7 thì bệnh nhân sốt, ho, đờm nhiều, nên đến khám bệnh tại Bệnh viện C Đà Nẵng. Và đến sáng ngày 24 tháng 7 thì bệnh viện đã được chuyển qua Bệnh viện Đà Nẵng để được tiếp tục điều trị. Đối với bệnh nhân số 418 thì trong vòng 14 ngày trước khi khởi phát bệnh thì bệnh nhân có chăm bố đang nằm điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng, khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đà Nẵng ngày 5 tháng 7. Nhà của bệnh nhân 418 thì nằm ngay cạnh nhà của bố. Đến ngày 11 tháng 7 thì bệnh nhân ho, kèm theo sốt về chiều, mệt mỏi, sút ký và ăn uống rất kém. Bệnh nhân có nhờ con rể chở đến khám tại phòng khám tư trên đường Đinh Tiên Hoàng. Sau đó thì sử dụng thuốc 2 ngày nhưng không đỡ, nên đã vào cấp cứu tại Bệnh viện quận Hải Châu vào ngày 18 tháng 7. Sau đó thì bệnh nhân tự đến khoa cấp cứu Bệnh viện Đà Nẵng và được chuyển vào khoa nội hô hấp Bệnh viện Đà Nẵng phòng 506. Tình trạng bệnh nhân lúc đến khám kho hạc, đờm trắng, khó thở, chuẩn đoán vào viện, viêm phổi và theo dõi lao phổi, biến chứng suy hô hấp. Ngày 23 tháng 7 thì bệnh nhân được chuyển lên khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đà Nẵng tầng 3. Và ngay sau khi nhận được thông tin về trường hợp bệnh nhân, vào chiều ngày 24 tháng 7 năm 2020 đã tiến hành giám sát và lấy mẫu xét nghiệm. Và kết quả xét nghiệm sàng lọc vào ngày 25 tháng 7 năm 2020 bằng phương pháp Real-Time RT-PCR tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thì dương tính với virus SARS-CoV-2 và tiếp tục gửi mẫu xét nghiệm khẳng định rằng Viện Vệ sinh Dịch tế Trung ương thực hiện dương tính với virus SARS-CoV-2. Hai ca lây nhiễm COVID-19 ở Đà Nẵng cùng tham gia một câu lạc bộ thơ. Hai ca lây nhiễm COVID-19 ở Đà Nẵng đều cùng tham gia một câu lạc bộ thơ. Tuy nhiên thì lần sinh hoạt gần đây nhất của câu lạc bộ đã là khoảng 1 tháng trước. Và hiện ngành y tế thì chưa khẳng định hai ca bệnh này có mối liên hệ nào với nhau hay không. Ngày 26 tháng 7 thì nhân viên y tế đã đến đưa 5 người thân của ông Nguyễn VN, sinh năm 1959, trú ở phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, bệnh nhân COVID-19 thứ 418, đến trung tâm y tế quận Hải Châu, Đà Nẵng để đi cách ly và lấy mẫu xét nghiệm. Và được biết rằng bệnh nhân 418 là cán bộ hưu trí và ông có tham gia một câu lạc bộ thơ ở Đà Nẵng cùng với bệnh nhân 416. Gần đây thì ông chủ yếu ở nhà và lên bệnh viện chăm sóc cho bố ruột, và không biết ông có đi ra ngoài cà phê hay ngồi nói chuyện với bệnh nhân ở Liên Triểu hay không. Vợ của bệnh nhân 418 chia sẻ với phóng viên. Sở Y tế Đà Nẵng cũng cho biết bệnh nhân COVID-19 thứ 418 nói rằng có tham gia một câu lạc bộ thơ nhưng lâu nay thì không tham gia sinh hoạt. Và liên quan đến vụ việc này thì ông Phạm Phú Điểm, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế quận Liên Triểu xác nhận bệnh nhân 416 cũng tham gia một câu lạc bộ thơ. Tuy nhiên thì lần sinh hoạt gần đây nhất của câu lạc bộ này đã là khoảng cách đây 1 tháng. Hiện tại thì ngành y tế thành phố chưa khẳng định hai ca bệnh này có mối liên hệ nào với nhau hay không. Theo ông Võ Ngọc Đông, trưởng phòng y tế quận Hải Châu cho biết, do nhân lực hạn chế nên các đơn vị vẫn đang rà soát người có tiếp xúc rất gần với bệnh nhân, và theo trình tự thì ông đi đến đâu thì mình điều tra ngay tại đó, sau đó sẽ tiếp tục tìm người có tiếp xúc với bệnh nhân này. Đà Nẵng tiếp tục phát hiện và cách ly thêm 9 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép. Công an thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện thêm 9 người Trung Quốc nhập cảnh và lưu trú trái phép sau khi tiến hành kiểm tra một loạt các khách sạn, nhà nghỉ và nhà lưu trú trên địa bàn. Ngày 26 tháng 7 thì Công an quận Sơn Trà, Đà Nẵng cho biết vừa phát hiện thêm 9 trường hợp người Trung Quốc nhập cảnh và lưu trú trái phép. Theo đó thì sau khi nhận ý kiến chỉ đạo của Thiếu tướng Vũ Xuân Viên, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng về phương án phòng chống dịch COVID-19 trước tình hình có một số ca nghi nhiễm bệnh xuất hiện tại Đà Nẵng, và lực lượng chức năng đã tiến hành tổng kiểm tra người nước ngoài cư trú trên địa bàn. Quận Sơn Trà, Đà Nẵng đã tiến hành kiểm tra 14 hộ gia đình có người nước ngoài ở, 374 nhà nghỉ, khách sạn, homestay, người cho người nước ngoài thuê, resort và các chung cư. Và qua kiểm tra thì phát hiện 9 trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép, 14 trường hợp chưa khai báo tạm trú. Đối với 9 trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép, hiện đã đưa 2 người đi cách ly tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng, 7 trường hợp còn lại thì đưa về cách ly tập trung. Còn các trường hợp khác chưa khai báo tạm trú thì những người này hiện đã được yêu cầu thực hiện khai báo tạm trú, lưu trữ hồ sơ, thông tin về thời gian thị thực. Công an quận Sơn Trà cho biết sẽ tiếp tục tiến hành kiểm tra, rà soát người nước ngoài trên địa bàn trong những ngày tới. Trước đó trong ngày 25 tháng 7 thì Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an nhận định
Tình trạng người nước ngoài mà chủ yếu là người Trung Quốc xâm nhập vào nước ta bất hợp pháp đang hết sức nguy hiểm. Mới nhất là 3 vụ việc mà Công an Quảng Nam, Công an Đà Nẵng phát hiện được. Điều này cho thấy sự lỏng lẻo trong việc kiểm soát. Hiện tại thì Công an Đà Nẵng đã phối hợp với các đơn vị địa phương để tiến hành kiểm tra đồng bộ và đã khởi tố 3 người, trong đó thì có 2 người Việt. 2 người này thì một người ở Quảng Nam, một người ở Đà Nẵng và người còn lại là ở Trung Quốc.